Chào mừng tất cả mọi người đã quay trở lại với Ariron Việt Nam. Và hôm nay thì Huy đang có mặt tại tổng kho của Ariron để đem đến một thông tin rất đặc biệt, còn nóng hơn cả thời tiết của Việt Nam những ngày hôm qua nữa. Mời mọi người cùng khám phá nha. Rồi những ngày qua thì có một thông tin được mọi người rất là quan tâm, đó chính là sự ra mắt của hai siêu phẩm là Disa Rush T25 và Disa Rush T50. Tuy nhiên thì Huy thấy mọi người cũng thắc mắc rất là nhiều. Vậy thì khi nào máy sẽ cập bến và vậy thì khi nào thì có thể giao đến tay của khách hàng ha. Thì bây giờ ngay sau lưng Huy đây chính là một container rất nhiều máy, một kho máy khổng lồ đã được Ariron nhập về, và đó chính là Disa Rush T50. Thì bây giờ mọi người cùng theo dõi Huy khui công và khám phá xem là bên trong container này như thế nào ha. Và đây là bên trong container khổng lồ toàn Disa Rush T50. Thì bây giờ chúng ta cùng bóc hàng và đập hộp để xem bên trong là gì nha. Ok, như vậy là hiện tại Ariron vừa nhập kho xong rất nhiều T50 để phục vụ quý bà con. Và ngay bên cạnh Huy đây đang là một chiếc T50 bằng xương bằng thịt. À không, nó đã phải bằng công nghệ, T50 phải tính bằng công nghệ ha. Thì không để bà con phải chờ lâu hơn nữa thì ngay bây giờ Huy sẽ unbox chiếc T50 này để xem thử là bên trong như thế nào ha. Đây còn nguyên đai nguyên kiện nha mọi người. Cái này nhà em hỗ trợ anh một tay nhấc cái thùng này ra ngoài nha. Nhấc qua kia luôn nha. Rồi ok, và như vậy đây là chiếc thùng T50 của chúng ta sau khi đã được unbox. Thì như mọi người thấy đây nhân vật chính chúng ta là chiếc T50. Và kết cấu thùng thì cũng khá giống với lại là T40, thì ở dưới sẽ còn thêm một lớp xốp. Thì chúng ta sẽ tìm hiểu xem thử là bên dưới lớp xốp này có những linh phụ kiện gì bên trong thùng này nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ dỡ lớp xốp này lên nha. Rồi ở đây chúng ta có một chiếc vali tay cầm. Đấy, thì chúng ta sẽ lấy ra và để qua một bên. Thì cũng như các cái dòng máy trước ha, chúng ta sẽ có một chiếc vali tay cầm ở đây. Dạ. Đó, thiết kế thì cũng hoàn toàn tương tự với các dòng máy trước thôi ha. Rồi thì bây giờ chúng ta sẽ xem thử là bên trong cái thùng tay cầm, cái vali tay cầm này thì có gì ha. Ok, thì nó cũng không khác gì các cái dòng máy trước nhiều. Thì ở đây chúng ta sẽ có một cái chiếc tay cầm điều khiển ha, sách hướng dẫn sử dụng này. Đó, các cái linh phụ kiện thay thế như là dây sạc, cáp sạc ha, và một cái dây đeo, không có gì quá đặc biệt. Và đây chính là một cái mới. Chúng ta sẽ có một cái hộp để tản nhiệt lạnh khi mà chúng ta sạc pin. Đó, thì như mọi người có theo dõi Ariron ở trên cái livestream gần đây của anh Huy và anh kia thì có giới thiệu đây là một cái cải tiến mới của DJI ha. Thì T40 thì chúng ta cũng có cái bộ tản nhiệt này, tuy nhiên chúng ta phải tự lắp ráp. Còn ở đây là một miếng cái hộp nguyên khối luôn ha, và có những cái cải tiến của nó như là cái chốt ở đây để mà giữ lại cái ngàm sạc. Rồi và đây là nhân vật chính của chúng ta, Disa Rush T50. Đấy, để chúng ta sẽ tháo hết những cái seal ra đi để xem nó có gì hay ho không ha. Thì đầu tiên là có một điểm đập vào mắt Huy mà nó khác biệt so với các cái dòng máy trước ha. Đó chính là cái sợi dây đai mà giữ cánh này. Đó, mọi người có thể thấy đó là sự kết hợp của một sợi dây thun như thế này và một cái gác xốp. Gác xốp thì nhằm cố định cái cánh ở trên tốt hơn ha, và cái dây thun này thì giúp cho mình linh động hơn trong cái việc mà chúng ta xếp gọn lại chiếc máy bay ha. Tương tự là bên này cũng có. Đấy, thì sợi dây thun này sẽ đây, hai sợi dây thun sẽ dùng cho hai bên của chiếc máy bay. Mình sẽ tiến hành tháo mấy cái siêu này luôn nha, cái miếng bịch chống sốc trong quá trình chúng ta vận chuyển. Đó.
Cho tới đây là mọi người bắt đầu thấy sự khác biệt rồi đúng không? Đó, và như mọi người thấy thì ở đây có một sự đặc biệt là cặp cánh bây giờ ở trên con T50 đã là cặp cánh màu trắng rồi chứ không còn là cặp cánh màu đen như các dòng máy trước nữa. Thì theo như Huy tìm hiểu nhanh á, thì cái việc mà cặp cánh màu trắng này nó có một cái tác dụng đó chính là nó giảm hấp thụ ánh sáng của mặt trời, hấp thụ nhiệt độ và ánh sáng đến từ mặt trời, từ ánh nắng ban ngày khi mà chúng ta vận hành ha. Việc như vậy thì sẽ làm cho cái cánh của chúng ta nó ít bị quá nhiệt hơn, nhiệt độ nó không bị quá cao trong quá trình mình vận hành, và dẫn tới được là cái chất liệu trên cái cánh này sẽ được bền bỉ hơn ha. Ngoài ra thì trên dòng máy diesel Rush T50 còn rất nhiều nâng cấp khác nữa, như là radar nè, cụm ly tâm nè, ESC này. Và nếu mọi người còn bất kỳ thắc mắc gì liên quan tới tính năng cũng như là các cập nhật của diesel Rush T50 thì có thể để lại những comment để mà Huy tiếp tục trả lời mọi người ở những video tiếp theo nha. Và như mọi người đã thấy đấy, T50 đã về, Adirond đã sẵn sàng. Còn mọi người thì sao? Nhắn tin cho Huy nha.